quá buông móc thôi mà nó đã nổ bích phai cỡ vậy rồi nha anh em. Rồi thì con này á, nói chung là về form dáng, về phần đuôi nhìn trông rất là đẹp luôn. Chỉ có riêng cái phần đầu á, anh em nhìn nó sẽ rất là ngầu nha. Riêng đầu nè cũng là mắt lé luôn, nhưng mà lé này là nó hơi lòi xíu nha anh em. Nhìn cũng khá là đẹp với lại con này nha. Về form dáng, anh em nào mà thích form naked bike của nhà BMW á, thì đây cho anh em form dáng ngồi nè. Chỉ lanh quanh đâu đó chiều cao yên là 800 mấy mm thôi, nhưng mà những anh em nào tầm 1m75, 1m7 hoặc là 1m68, 69 anh em ngồi vẫn vô tư nha. Đó, đối với chiều cao yên này là vẫn ok nha. Rồi chỉ với tầm 2x là anh em đã có thể sở hữu được X1000R nha. Nhanh tay thì còn, mà chậm tay là hết nha.